Xin chào các bé. Các bé ơi, bây giờ chúng mình sẽ học tên của các con vật quen thuộc nhé. Con voi. Con voi. Gấu túi. Gấu túi. Con khỉ. Con khỉ. Con bò sữa. Con bò sữa. Con hổ. Con hổ. Con lợn. Con lợn. Hươu cao cổ. Hươu cao cổ. Con chuột. Con chuột. Con báo. Con báo. Con gấu. Con gấu. Con thỏ. Con thỏ. Con ếch. Con ếch. Con mèo. Con mèo. Con chó. Con chó. Con cừu. Con cừu. Con dê. Con dê. Con cá sấu. Con cá sấu. Con sư tử. Con sư tử. Chim cánh cụt. Chim cánh cụt. Con rùa. Con rùa. Con rắn. Con rắn.